Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Tạo hình của Đường Yên tại sự kiện của Valentino đã trở thành thảm họa, từ kiểu tóc đến trang điểm đều fail. Đối thủ của cô ấy cũng nắm lấy cơ hội phát tán hình ảnh chưa được chỉnh sửa ra ngoài. Đãi ngộ của cô ấy tại hôm tinh quang đại thưởng vô cùng kém, khiến bao người qua đường phải hỏi rằng tại sao Tension không chào đón Đường Yên đến vậy thì tại sao cô ấy phải đến đây. Thật ra, Đường Yên có lẽ cũng không muốn đến sự kiện lần này. Cũng chưa chắc Tension muốn mời cô ấy, vì suy cho cùng, dường như cô ấy có sức ảnh hưởng ít. Tuy nhiên, Đường Yên lại có một bộ Yến Vân Đài duy nhất chiếu độc quyền trên Tension trong năm 2020 này. Bất luận là nền tảng hay nghệ sĩ thì cũng phải cho nhau mặt mũi. Thực tế, ngoài con đường diễn ra, tài nguyên thương mại của Đường Yên bây giờ cũng thảm hại đi rất nhiều. Để thu tiền về, cô ấy đã nhận WeChat Business. Chuyện này khiến nhiều series của thương hiệu đang cạnh tranh bài xích thêm vào đó. Cô ấy khi trở lại lần này chỉ tuyên bố được một thương hiệu lớn khiến fan tức giận chửi mắng. Tuy nhiên, thương hiệu này đến cuối năm rồi vẫn không cho cô ấy diện trang phục đẹp đẽ. Có thể thấy được nhãn hàng này đang phê bình kín đáo. Nếu cô ấy đua không lại thêm chút nào nữa thì e rằng thương vụ này cũng không kéo dài được lâu. Mà gần đây Đường Yên luôn thích tạo hình đem lại cảm giác thiếu nữ. Dạo này trạng thái của cô ấy không được tốt lắm nên hình ảnh đều phải chỉnh sửa cẩn thận mới tung ra được. Cô ấy hiện đang chuẩn bị thành lập công ty mới, sẵn sàng chuyển sang làm nhà sản xuất. Hiện tại cô đã bước vào giai đoạn bế tắc, rất khó khăn trong việc lựa chọn kịch bản và cũng chưa hình dung được con đường nào sẽ đi trong tương lai. Hơn nữa, sau khi sinh con, cô ấy bị tổn thương nguyên khí, cơ thể không theo kịp với cường độ cao. Đường Yên cũng phải trả giá rất nhiều để duy trì nhan sắc, vì vậy cô ấy có ý tưởng bước chân vào hậu trường. Về phim ảnh thì hiện giờ Lưu Thi Thi đang tiếp xúc một kịch bản, mà Đường Yên cũng nhắm trúng kịch bản đó. Đoàn làm phim đang cân nhắc giữa hai người. Thái Từ Khôn sẽ chụp một bộ ảnh tả thực trang phục nữ với sự thay đổi rất lớn về phong cách, dự định sẽ ra mắt trước Tết Nguyên đán. Các fan có thể mong chờ. Cậu ấy hiện giờ vẫn không có bạn gái, vẫn còn độc thân. Đoàn đội cậu ấy sẽ không hợp tác lần hai với sao nữ nào buộc chặt cậu ấy để sao tác. Địa vị của Thái Từ Khôn trong giới ngược với lưu lượng và độ hot của cậu ấy. Trong giới những tiểu sinh có diễn xuất và tiểu sinh không có diễn xuất nhận được đãi ngộ rất khác nhau. Mọi người có thể có cùng điểm xuất phát, nhưng đã tiến vào giới này rồi thì phải theo luật của nó. Không phục thì chỉ có thể dùng bản lĩnh thực sự làm người ta nể phục, tránh nói rông dài chỉ làm cho người ta phiền chán. Thái Từ Khôn cũng rất hiểu sắp tới cậu ấy nên làm thế nào, người ngoài cũng nên bớt lo lắng hộ cậu ấy đi. Thái Từ Khôn chỉ mới tham gia 2 show tống nghệ vào năm 2020. Và Thanh Xuân Có Bạn 2 là show đứng đầu trong danh sách các show chiếu mạng có hiệu quả phát sóng hàng đầu, và chạy đi có rating cao nhất trên tất cả các mạng giải trí. Tuy Lưu Vũ Hân và Thái Từ Khôn đều debut vị trí C ở đào nhưng con đường hai người đi không giống nhau, thu hút quần thể fan cũng khác nhau. Chỉ là Lưu Vũ Hân có tạo hình trung tính, cùng tạo hình của Thái Từ Khôn hơi giống nhau nên bị những người có tâm dẫn chiến. Từ đó làm cho cả fan và đoàn đội hai bên mâu thuẫn. Angelababy và Thái Từ Khôn sẽ sao tác couple, không phải tình cảm nam nữ, mà là couple chị em. Một bài post của Thái Từ Khôn từ hồi 15 tuổi mới đây đã được cư dân mạng đào lại. Cậu ấy viết tuổi 15, chiều cao 175cm. Sau này có lẽ sẽ không có đạo diễn nào tới tìm em đóng vai lúc niên thiếu của nam chính rồi, nhiều lần họ chê em cao. Sau khi bài này bị đào lại thì hầu hết mọi người đều thấy Thái Từ Khôn đáng yêu hết sức, bên cạnh đó thì còn gato với cậu ấy nữa. Mới 15 tuổi đã 1m75 rồi, bảo sao bây giờ lại cao thế chứ. Chiều cao hiện giờ của anh chàng sinh năm 1998 này là gần 1m85. Vương Nhất Bắc. Thái Từ Khôn tham gia tiết mục CCTV Xuân Vãn Bách Hoa đón Xuân Thịnh Điển được tổ chức tại Bắc Kinh vào ngày 13 tháng 1. Thái Từ Khôn, Vương Khải, Hoàng Cảnh Du sẽ tham dự. Trạng thái của Nhiệt Ba là lúc tốt lúc xấu, lúc mệt mỏi khó thấy được khí sắc và thần thái tốt, cả người phảng phất như già đi nhiều tuổi. Tuy nhiên khi dưỡng trong một khoảng thời gian thì cô ấy sẽ đẹp trở lại. Mọi người đều biết cuối năm có rất nhiều hoạt động giải trí, đối với nghệ sĩ có địa vị như Nhiệt Ba, trên cơ bản bên tổ chức sự kiện sẽ mời cô ấy. Tuy nhiên, ekip của cô ấy khá khôn ngoan, sẽ từ chối vào những dịp không đặc biệt và quan trọng để trạng thái tốt cho những dịp không thể từ chối. Chuyện Nhiệt Ba tham dự tinh quang đại thưởng gần đây đã trải qua một thời gian dài chăm sóc, trang phục của cô ấy đều được chuẩn bị tỉ mỉ để đợi chờ màn áp đảo nhan sắc trên sân khấu. Ekip của Nhiệt Ba đã mua rất nhiều bài marketing trước, chuẩn bị lọc từng đợt phần tìm kiếm, quảng bá rộng rãi trên các trang mạng lớn để mọi người công nhận nhan sắc của cô ấy lần nữa. Chuyện của cô ấy và Hoàng Cảnh Du bị đẩy lên là vì đả kích vòng fan của cô, khiến fan hâm mộ thoát fan. Vì cô kiên trì không gia hạn với Gia Hành nên Gia Hành sẽ không giúp cô phát thanh minh và phản hắc, bản thảo tình cảm của hai người sẽ càng ngày càng nhiều.
cô ấy cũng sẽ không làm sáng tỏ mối quan hệ của mình với Hoàng Cảnh Du, fan có thúc ép cũng không có kết quả. Vốn có một bộ chính kịch tiếp xúc Nhiệt Ba và Hoàng Cảnh Du, hai bên cũng đàm phán khá ổn rồi, không ngờ chuyện tình cảm bị đồn ầm lên. Hiện tại Nhiệt Ba đã chủ động từ bỏ kịch bản này rồi, cả hai người lúc hợp tác quả thậy có mờ ám, nhưng hai người không bên nhau. Sau lưng cả hai đều có kim chủ nên sẽ không dám yêu đương lộ liễu, có tin đưa ra là Địch Lệ Nhiệt Ba và Hoàng Cảnh Du sẽ hợp tác tiếp thêm trong bộ thời đại mới của chúng ta. Em là vinh quang của anh, dự định lên sóng vào quý 2 hoặc quý 3 năm sau, Dương và Nhiệt Ba sẽ hợp thể tuyên truyền nhưng không xào couple. Dương với chuyện xào couple nếu tránh được sẽ luôn tránh, còn Nhiệt Ba đang có ý định chuyển hình, nếu có thể không xào sẽ tận lực không xào. Nhiệt Ba hiện không có kế hoạch tự mình hoạt động phòng làm việc độc lập, tuy địa vị hiện tại của cô ấy thuộc hạng diễn viên lưu lượng nhưng cô vẫn thiếu chút kinh nghiệm có liên quan. Hơn nữa công ty niêm yết bây giờ đang phát sinh rủi ro, cô ấy phải bỏ ra số tiền lớn mới vào được, phải thông qua Cục Công Thương và Cục Thuế, vì vậy, cô ấy tạm thời chưa có dự kiến thành lập công ty riêng ngay lúc này, cô ấy sẽ tiếp tục duy trì hợp đồng với gia hành hợp tác cùng có lợi tiến hành kế hoạch tổng thể và ràng buộc. Đúng là cô ấy có lợi thế về danh tiếng, nhưng với những ông chủ đầu tư phía sau hậu trường, cô ấy vẫn còn một chặng đường dài phía trước. Thực ra, đối với cô ấy, có thể đóng phim hay tốt là cảm thấy ok rồi, bản thân cô ấy cũng chưa nghĩ đến chuyện làm việc đó. Vương Nguyên, Địch Lệ Nhiệt Ba làm người đại diện Xuân Vãn của Đài Bắc Kinh. Ngày 11 Đài Bắc Kinh sẽ tổ chức họp báo, cả hai nghệ sĩ sẽ có mặt. Địch Lệ Nhiệt Ba và Hoàng Cảnh Du đều sẽ có tiết mục biểu diễn ở Xuân Vãn của Đài Bắc Kinh. Gần đây có một bộ phim tiếp xúc với Vương Nhất Bác và Địch Lệ Nhiệt Ba. Nhưng vì vấn đề lịch trình nên thương lượng không thành công, bên phía Vương Nhất Bác chủ động đưa ra đề nghị điều chỉnh lịch trình để phối hợp với lịch trình của Địch Lệ Nhiệt Ba. Gần đây một đoạn phỏng vấn của Nhiệt Ba lên hot search, trong clip cử chỉ thần thái của Nhiệt Ba bị nói giống Dương Mịch, fan hai nhà đang xé nhau kịch liệt. Ở quảng trường đều moi hết phốt của idol đối phương ra, kịch bản Trường Ca Hành mà Nhiệt Ba cùng Ngô Lỗi đóng chính thực sự không ổn. Là kiểu cổ trang Mary Sue, các đài cũng chưa có ý định mua, hiện tại bộ phim này đã lấy được giấy phép phát hành, đầu năm phát sóng trên Tencent Video. Tạm định phát sóng trên mạng, phim cổ trang lên đài truyền hình rất khó, Trường Ca Hành dự kiến tháng 2 sẽ lên sóng Tencent. Tin rằng nhiều người hâm mộ và các netizen đã mong chờ sự phát sóng của đêm hội tinh động Douyin trong những ngày gần đây, tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch bệnh, sự kiện ban đầu dự kiến phát sóng vào tối ngày 9 đã được thay đổi địa điểm ghi hình và nhiều ngôi sao nổi tiếng đã có mặt như Tiêu Chiến và Dương Tử, Vương Nhất Bác, Triệu Lệ Dĩnh. Đã đến Bắc Kinh vào tối ngày 8 tháng 1, sau thời gian nghỉ ngơi ngắn ngủi, họ đã tham gia ghi hình. Vào tối ngày 9 tháng 1, những hình ảnh mới nhất về lễ trao giải cũng đã được đăng tải trên mạng. Chúng ta hãy cùng xem nào, lần này Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác đã đến Bắc Kinh cùng nhau, mặc dù trong đêm sự kiện này, họ đã không cùng nhau nhận giải thưởng. Nhưng họ đã rất thành công trước và sau sân khấu, hai người họ đã đứng trên cùng một sân khấu ở đêm hội tinh động Douyin, theo như chúng tôi được biết. Điều này đã thực hiện được ước mơ bấy lâu trước đó của người hâm mộ, lần này cách thức quay của đêm hội tinh động Douyin cũng đã được chuyển sang ghi hình và phát sóng. Một số mẩu tin nhỏ trên hiện trường cũng được phát tán ra, sau khi Vương Nhất Bác và Triệu Lệ Dĩnh nhận giải trên cùng một sân khấu, Tiêu Chiến cũng đã có mặt ở trên sân khấu đó, cảnh trên sân khấu. Và sự xuất hiện lần này của anh đã trở thành tâm điểm của sự chú ý, tất cả chúng ta đều biết rằng kiểu tóc của Tiêu Chiến là kiểu tóc cắt ngắn mạnh mẽ, đặc biệt là sau khi quay phim Vương Bài. Anh chàng càng trở nên nam tính hơn, nhưng lần này trong buổi ghi hình, đêm hội tinh động Douyin, sau khi cư dân mạng nhìn vào bức ảnh mới nhất đã vô cùng bị thu hút bởi kiểu tóc mới của anh ấy. Mái tóc mới bồng bềnh thật sự quá thu hút và nó có thể giết chết hết fan hâm mộ có mặt ở đó chỉ trong vài giây. Tất cả chúng ta đều biết rằng ngoại hình và khí chất của Tiêu Chiến khiến nhiều người không thể sánh được, đặc biệt là sau khi bức ảnh này lộ ra. Sự kỳ vọng của mọi người đã tăng lên không biết bao nhiêu lần, không biết bao giờ fan hâm mộ mới được gặp lại anh trong kiểu tóc đẹp trai này nữa. Mặc dù trong năm 2020 vừa qua, Tiêu Chiến đã phải trải qua rất nhiều tin tức tiêu cực, dù chặng đường công việc trong năm qua rất gian nan nhưng năm 2021 lại khiến người hâm mộ cảm thấy rất nhiều bất ngờ. Tuy trong đêm hội này hai người Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác không nhận giải cùng nhau, nhưng chỉ cần nghĩ đến cả hai đã cùng nhau bay đến Bắc Kinh để tham dự sự kiện này thì các fan cũng đã thấy rất mãn nguyện rồi. Lần này, sau khi xem buổi ghi hình đêm hội tinh động Douyin, mọi người đều bị quả đầu đẹp trai của Tiêu Chiến thu hút. Còn Vương Nhất Bác thì ăn mặc rất lịch sự, bộ vest đen đã làm tôn lên dáng người thẳng tắp của anh, nhưng vẫn thể hiện được phần cá tính và nét đẹp của riêng mình. Sau khi ghi hình, Tiêu Chiến đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường cùng với các nhân viên. Tối ngày 9 tháng 1, phong cách của anh ấy thực sự có thể đạt điểm tuyệt đối.